Xin một vài phút lời cảm ơn đặc biệt. Thứ nhất tới anh Thiên Lộc là người rất có công trong các dịp lễ lớn, lễ tiệc. Và đây là lì xì, nhưng mà anh Hòa hết bao lì xì đỏ cho nên cho bao lì xì trắng. Một lời cảm ơn đến anh Hòa, anh Thuận là người lúc nào cũng trong chương trình Âm Thanh Ánh Sáng và quay phim bỏ lên để cho chúng ta lưu niệm lại. Cảm ơn anh Hoàng, MC thường trực 24/24 và rất là đặc biệt. Và cô Nguyên, trưởng đội múa của các em, rất là múa rất là hay. Và cảm ơn anh Minh Trí, chúng ta thấy bước phong, mọi bước phong năm nay đó là chúng ta thấy đó là đặc biệt, cho nên là và toàn thể các anh chị em có công trong cái này cách khác đã giúp cho bữa tiệc hôm nay này cái là thành công, xin cảm ơn. Cảm ơn ban nhạc AVT Nam View. Và tiếp tục chương trình hôm nay, một ca khúc rất là dễ thương cũng nói về mùa xuân trong một cái cách nào đó, tỏ tình với người mình yêu. Vâng, xin mời Công Tâm, một tràng pháo tay cho Công Tâm. Một lần nữa Công Tâm xin chúc quý vị một năm mới an khang thịnh vượng. Thank you.
tôi biết rằng nói yêu em là điều khó. Mùa xuân đến rồi, mùa xuân nói gì với em? Tình yêu đất bần, tình yêu hãy đừng là cánh chiều. Em ơi nghe chăng tình yêu, tình yêu đã nở ban đầu. Những xuân đang sang mênh mang, như con tim yêu thương nồng cháy. Mùa xuân lại đến với những tiếng hát bắt ngát, với những con người cuộc đời mang con tim say trong tương lai. Mùa xuân vẫn còn đang ở lại. Mùa xuân rất hiền, lặng nhìn ngồi nghe tôi hát. Còn em lặng im, ngồi nghe lời tỏ tình của mùa xuân. Xin cảm ơn. Vâng, cảm ơn công tâm. Sau đây chương trình Xuân Cùng rất là dài. Vâng, xin mời quý vị ở lại để thưởng thức. Vâng, một ca khúc Lao Sao Mùa Xuân của nhạc sĩ Thế Luân qua phần trình bày của ca sĩ Ngọc Diễm. Vâng, xin mời Ngọc Diễm. Em xin cảm ơn. Yeah.
tìm một mùa xuân lao sao. Ta ôm mùa xuân vào lòng, tìm một mùa xuân lao sao. Xin tất cả. À, sau đây tiếp tục chương trình, một ca khúc được mang tên Mộng Chiều Xuân của sáng tác của Ngọc Bích, có phần trình bày của Mai Anh. Một tràng pháo tay cho Mai Anh. Vâng, xin mời Mai Anh. Xin cảm ơn. Thầm vương bao nhớ nhung, người yêu thoáng qua trong giấc mộng, vui nguồn sống mơ những ngày mong chờ, trách ai đành tâm hờ. Mối tình đầu xuân ai thấu trăng, lòng tha thiết vương theo tiếng đàn, mơ đời an ân những ngày phong trần, sống cho mộng đẹp ngày trong mơ. Lòng anh vẫn sầu mong vàng phút tan theo gió chiều, biết em về đâu, hãy trả lời lòng anh mấy câu, tình duyên với em trong kiếp nào. Xuân còn thắm tươi anh còn mong chờ, ai ân kẹo tan thường bao nhớ nhung, người yêu thoáng qua trong giấc mộng, vui nguồn sống mơ những ngày mong chờ, trách ai đành tâm hững hờ. Mối tình đầu xuân ai thấu trăng, lòng ta thiết yêu thương tiếng đàn, mơ đời ai ân những ngày phong trần, sống trong mộng đẹp ngày lòng anh vẫn sầu mong van phút tan theo gió chiều, biết em về đâu, hãy trả lời lòng em mấy câu, tình dịu với em trong kiếp nào. Xuân còn thắm tươi em còn mong chờ, ai ân kẹo tan ngày mơ. Ai ân kẹo tan ngày mơ. Xuân còn thắm tươi anh còn mong chờ, ai ân kẹo tan ngày mơ. Xin cảm ơn. Yêu là cùng nhau trong tay đi dưới con đường, là cùng trao cho từng phút sẽ tuyệt vời.
tiết mục của các con thu hút khán giả rất là yêu thích. Và một tràng pháo tay thật lớn nữa cho các cháu đi ạ. Sau đây cái buổi chương trình Liêm Nguyễn, một người rất là thiện cảm với chúng ta đến từ Nashville. Vâng, anh sẽ giúp vui trong chương trình đón xuân Đinh Dậu ngày hôm nay qua một ca khúc rất là quen thuộc. Vâng, xin mời Liêm Nguyễn. Okay. Một tràng pháo tay cho Liêm Nguyễn nha. Hello. Sau khi Liêm Nguyễn sẽ đến với các bà con cô bác với nhạc phẩm chân tình, thì Liêm xin chúc cho bà con cô bác gần xa có mặt đủ ngày hôm nay trong nhà thờ của cha với một năm đầy hạnh phúc, an khang thịnh vượng và tràn đầy hạnh phúc. Cho xin một tràng vỗ tay. Thank you. Có em cần.
cần đến những giây cuối cùng. Suốt cuộc đời anh không quên chân tình dành hết cho em. Suốt cuộc đời anh không quên chân tình dành hết cho ra liên trình đến là bài thứ hai với nhạc phẩm Mùa Xuân Có Em, được không? Ok ok ok, xin trưởng xin trưởng. Ok rồi. Xuân rất yêu những loài hoa ngát hương, Xuân mấy yêu người bạn thêm thắm tươi. Xuân gửi cho niềm vui với em, thêm tình cho thì trong nắng mai. Em đẹp như ngàn muôn đóa hoa, Xuân về và hát quan ca. Anh rất yêu khi mùa xuân có em, đôi chúng ta vui cùng nhau đón xuân. Xuân hát lên những lời yêu thiết tha, cho nhánh mai tươi mừng xuân đón ta. Ta cùng nhau mừng vui đón xuân, xuân về cho niềm vui với em, cho tình yêu đẹp đôi lứa ta, mọi người cùng chúc chung vui. Na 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 na. Anh rất yêu khi mùa xuân có em, đôi chúng ta vui cùng nhau đón xuân. Xuân hát lên những lời yêu thiết tha, cho nhánh mai tươi mừng xuân đón ta. Xuân đẹp tươi ngàn muôn đóa hoa, xuân về cho người mang tiếng ca. Em đẹp tươi ngàn muôn đóa hoa, xuân về hòa hát văn ca. Ta cùng nhau mừng vui đón xuân, xuân về đây hòa vang tiếng ca. Cho tình yêu đẹp đôi lứa ta, mọi người cùng chúc chung. Na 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 na. Và em đã biết thương nhớ, biết giận hờn.
từng trời non xanh mơn mát, từng hạt mưa lông lanh rơi mùa xuân. Và trong ánh mắt lấp lánh lời yêu thương ai ngập tràn. Mùa xuân đã đến bên em và mùa xuân đã đến bên anh thì thơ. Là giọt khe vui tóc em và là giọt nói cùng em nhớ thương. Đầu tiên và em đã biết thương nhớ biết giận hờn. Mùa xuân đã đến bên em trong nụ hôn và mùa xuân đã trao cho em ánh mắt ai. Để rồi đã say, để rồi ngất ngây. Và em đã biết nói tiếng yêu đầu tiên và em đã biết thương nhớ biết giận hờn. Mùa xuân đã you.
Vâng, kết thúc chương trình văn nghệ của cộng đồng dân số Băng Ta hôm nay. Cảm ơn ban nhạc, cảm ơn anh Thiên Lộc, cảm ơn Liêm Nguyễn đã giúp cho chương trình được thành công hôm nay. Một lần nữa, xin chúc mọi người đón một mùa xuân Đinh Dậu vui tươi, hạnh phúc, nhà nhà an khang thịnh vượng. Và chương trình văn nghệ mừng đón xuân Đinh Dậu hôm nay xin được kết thúc. Cảm ơn tất cả mọi người.